Xin chào tất cả các bạn. Có nhiều bạn nói với Khoa rằng nhìn làn da của Khoa thì chỉ thấy nắng gió thôi, không biết rằng anh có hát được ca khúc Sóng Gió hay không. Trời, trên làn da mà có sóng gió được luôn. Được hả? Luôn mà, được chứ. Hay vậy. Thì sau đây, ngày hôm nay Khoa và Quý sẽ gửi tới tất cả các bạn bản cover của ca khúc Sóng Gió, hát bằng niềm đam mê, bằng sở thích và bằng niềm vui. Còn giọng hát thì Khoa thì không thể hát được bài này rồi, nhưng mà Khoa có mời tới đây Quý cao to đẹp trai hát hay, đảm bảo mọi người nghe xong sẽ bị ấn tượng, sẽ bị sốc. Và sau đây sẽ là ca khúc Sóng Gió qua làn da nắng gió. Bài này chắc rách sáng tác ở ngoài biển á, ra đấy nhìn thấy sóng, thấy gió. Bài này rách sáng tác lúc mà bị cúng gió đó, mới sáng tác được cái bài này. Có luôn hả? Có luôn. Cho hôm trường trên đôi cánh tay, hòa đêm trong phút giây, từng ngày thơ ấy còn ngủ mơ đến khi em thở. Lòng người ai đâu có hay, một ngày khi vỗ cánh bay, từ người yêu hóa thành người dưng đến khi ta tự sưng. Thương em bờ vai nhỏ nhoi, đôi mắt hoáng mây đêm. Thương sao mùi dạ lý hương, vươn vấn mãi bên thềm. Đời phiêu du cố tìm một người thân lòng, dẫu trời mênh mông, anh nhớ em. Chim kia về vẫn có đôi sao trắng số phù thề. Em ơi đừng xa cách tôi, chẳng cố níu em về. Bình yên trên mái nhà nhìn đời ngược dòng, em còn bên anh có phải không? Trời ban ánh sáng năm tháng tư bề, dáng ai về chung lối. Người mang tia nắng nhưng cớ sao còn tăm tối. Một mai em lỡ vấp ngã trên đời thay đổi. Nhìn về anh, người từng khiến em lẻ loi. Sông cứ xô, mãi xô về đâu. Giáp, nếu em có về, anh sẽ mang hết những suy tư, mang hết hành trang những ngày sông khổ để cho dấu biển di cư. Anh thành lên đến không có ngày về, hóa kiếp thương trai như thủy hữ. Chẳng đành để em từ một cô bé sống dốc hay quanh thành quỷ dữ. Ta từ đây mình hay từ đã chối, bây giờ có khác gì đâu. Ta sẽ bằng lòng hay chẳng thể nói tụi mình có khác gì nhau. Đi sẽ cánh đẹp của mọi nét bút, dẫu người chẳng hẹn đến về sau. Có thể đèn mờ ta sẽ cùng lối đây rồi sống chết cũng vì nhau. Hết giáp. Em ơi. Vô. Tình ơi, tình ơi, tình ơi, em ở đâu rồi? Lặng nhìn bờ vai xưa, hỏi gian khổ chưa? Đành lòng người già này đừng đi, đừng đi, đừng đi vì câu hứa. Trời ban ánh sáng năm tháng tư bề, dáng ai về chung lối. Người mang tia nắng nhưng cớ sao còn tăm tối. Một mai em lỡ vấp ngã trên đời thay đổi. Nhìn về anh, người chẳng khiến em lẻ loi. Buồn giờ áo ơi khâu vá quan rồi. Lặng nhìn dòng mướn con sông phút bồi hồi. Một lần này hỡi em ơi, ở lại đi. Vạn trùn cơn đau, ngoài kia chỉ là bao tố. Trời ban ánh sáng năm tháng tư bề, dáng ai về chung lối. Người mang tia nắng nhìn cớ sao còn tăm tối. Một mai em lỡ bập nghe trên đời thay đổi. Vô vô. Nhìn về anh, người chẳng khiến em lẻ loi. Người thì bên nào đấy, người thì kết bên nào mấy không thấy không về. Thôi được rồi, thôi vậy được rồi. Đấy, giờ bị trúng gió rồi đó mọi người. Đấy, chàng trai nắng gió và chàng trai gì nó? Chó. Trúng gió. Trúng gió. Đã thể hiện xong ca khúc Sóng Gió. Vừa rồi quý vị các bạn vừa nghe ca khúc Sóng Gió có phần thể hiện của nắng gió và trúng gió. Chắc là cũng được nhỉ? Được hay không thì cứ up lên rồi coi thái độ bình luận mọi người như thế nào chúng ta sẽ biết.